Xin chào các bạn, mình là Huyền đến từ AgroWork Solution. Ngày hôm nay mình sẽ ngồi đây và chia sẻ với các bạn một chút thông tin về thế nào là Agile và tại sao cụm từ Agile lại được nhắc đến nhiều nhất trong thời gian gần đây trong làng phát triển phần mềm. Để tìm hiểu thêm về Agile, chúng ta sẽ cùng đến với 4 nội dung chính như sau. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng nhau trả lời câu hỏi tại sao chúng ta nên sử dụng Agile, các đặc tính của Agile là gì, tuyên ngôn của Agile, và cuối cùng mình sẽ giới thiệu và chia sẻ cho các bạn thêm một thông tin về framework build trên Agile đang được phổ biến nhất hiện nay, đó chính là Scrum. Để trả lời cho câu hỏi tại sao chúng ta nên sử dụng Agile mà không phải là một nguyên lý về phần mềm khác, phát triển phần mềm khác, phải kể đến rằng ngày xưa Waterfall là một quy trình từng được ưa chuộng nhất và được xây dựng dựa trên các kế hoạch định sẵn, từ những cái tài liệu đầy đủ từ khởi điểm ban đầu, trải qua các công đoạn gọi là phân tích thiết kế, design, thì chúng ta mới có thể coding được và tiếp tục phát triển những phần mềm, những tính năng dựa trên các kế hoạch định sẵn đó. Thì đối với các dự án mà có tài liệu đầy đủ hoặc dự án ổn định thì Waterfall luôn thể hiện được thế mạnh của mình. Tuy nhiên, cuộc sống thì luôn luôn có thay đổi, đặc biệt là về mặt nhu cầu thị trường. Mọi người có thể kể đến và dễ dàng nhìn nhất, ví dụ như Grab chẳng hạn. Ngày xưa khi mà Grab mới sinh ra, trọng tâm và chủ yếu nhiều nhất chính là Grab Car và GrabBuy do nhu cầu đi lại được tăng cao. Tuy nhiên do Covid thời gian gần đây bùng nổ, chúng ta đã có được một cái thay đổi về mặt thị trường đáng kể, đó chính là nhu cầu đi lại đã giảm dần và thay vào đó chính là nhu cầu gọi đồ ăn nhiều hơn. Chính vì vậy trong thời gian gần đây các bạn có thể thấy rất nhiều khuyến mãi và quảng cáo liên quan đến GrabFood nhiều hơn. Và vì cái sự thay đổi diễn ra luôn luôn trong cuộc sống và cũng trong quá trình phát triển phần mềm như vậy, Waterfall đã dần thể hiện cái điểm yếu. Đầu tiên phải nói rằng là vì kế hoạch được định sẵn ngay từ đầu, chính vì vậy mà Waterfall không còn thích nghi được với những sự thay đổi mà đến liên tục và đến cái bất ngờ nữa, mà họ cần phải có một cái gọi là một quãng thời gian để có thể thay đổi lại cái kế hoạch đã có, lại biên soạn lại và đưa ra các yêu cầu mới. Và cái quãng thời gian để có thể đưa ra được tài liệu đầy đủ trước khi cho dev có thể làm được việc của mình là một quãng thời gian cực kỳ lớn. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải có một nguyên lý sản xuất phần mềm nào đó giúp chúng ta thích nghi được với những sự thay đổi này nhiều hơn. Vấn đề thứ hai mà phải kể đến ở đây đó chính là việc chuẩn bị các tài liệu và kế hoạch ngay từ đầu đối với các dự án phức tạp là cực kỳ khó. Đã có những cái dự án mà họ sử dụng thời gian để có thể phân tích được các requirement lên tới gấp 2, gấp 3 lần so với cái thời gian để có thể phát triển cái phần mềm đó. Chính vì vậy mà bây giờ nếu như mà chúng ta luôn đặt ra câu hỏi, nếu như ngay từ thời điểm ban đầu không có tài liệu đầy đủ thì liệu chúng ta có làm được hay không? Vậy nên các chuyên gia về phần phát triển phần mềm đã ngồi lại với nhau. Họ đã đưa ra được cái nguyên lý phát triển phần mềm với quy trình thực nghiệm nhằm đáp ứng là thích nghi với những thay đổi mà không cần phải bộ tài liệu đầy đủ ngay từ thời điểm ban đầu xuất phát. Chính vì vậy, chúng ta đã có sự ra đời của Agile. Agile Software Development là một thuật ngữ và một nguyên lý tập hợp các framework và best practice dựa trên các giá trị và nguyên tắc thực nghiệm. Thể hiện rõ nhất của Agile đó chính là thông qua tuyên ngôn về Agile và 12 nguyên tắc đằng sau nó. Như trên slide các bạn có thể thấy được rằng Agile được coi như là một chiếc ô. Ở đây sẽ bao gồm rất nhiều những cái framework được đưa ra dựa trên nguyên lý của Agile, cũng như là chúng ta sẽ có được các best practice, những cái mà đã cùng qua thời gian những con người đã cùng thực nghiệm đưa ra được, rút ra được những kinh nghiệm và những bài học quý giá để có thể áp dụng vào trong phát triển dự án. Chúng ta cùng nhau đến một phần tiếp theo, đó chính là đặc tính của Agile, lý do tại sao mà Agile được ưa chuộng như vậy. Đầu tiên phải kể đến đó chính là iterative và increment. Việc phát triển phần mềm thông qua các vòng lặp ngắn hạn, nộp hàng liên tục và nhỏ, một cách cách được chia nhỏ và nộp hàng liên tục sẽ giúp cho dự án của chúng ta có thể dễ dàng thích nghi được với những thay đổi mà bất tình lình ập tới. Ngày hôm qua có thể thị trường nó đã thay đổi rồi và ngày hôm nay chúng tôi có thể adapt được nó thông qua các sprint, thông qua các iterative nhỏ hơn để chúng ta có thể đưa ra được những cải tiến phù hợp hơn. Và đặc điểm thứ hai đó chính là increment. Increment ở đây có nghĩa rằng là các gói tăng trưởng liên tục, họ được các cái tính năng, các feature được bẻ nhỏ ra và chúng ta sẽ nộp hàng một cách liên tục để mà khi đối với bản thân là những người gọi là khách hàng của chúng ta chẳng hạn, đối với Waterfall ngày xưa họ phải đợi đến tận cuối cùng của sản phẩm họ mới nhìn ra được sản phẩm, thì với Agile thì thông qua các vòng lặp họ đã nhận được các gói tăng trưởng của sản phẩm đó,
họ đã dần hình thành ra được, nhìn thấy được những cái gọi là sơ lược ban đầu về sản phẩm mà họ mong muốn phát triển. Đấy là thế mạnh của Agile. Và đặc tính thứ hai của Agile chúng ta phải kể đến đó chính là Self-Organizing và Cross-Functional Team. Tại sao nó lại là một tính năng, một đặc trưng? Nếu như với quy trình mô hình ngày xưa, có thể là mô hình waterfall chẳng hạn, chúng ta thường hay có một PM và đứng ra gọi là chỉ tay giao việc cho những dev team ở bên dưới. Và dev team của chúng ta đóng vai trò cực kỳ thụ động. Các bạn chỉ nhận request sau khi mà đã có đầy đủ thông tin từ trên giao xuống. Thì bây giờ đối với mô hình là self-organizing, chúng ta đã có một server leader, chúng ta đã có bản thân leader cũng sẽ là những người thuộc về team, và các bạn sẽ cùng nhau cùng với dev team mổ xẻ requirement đó, đóng góp các ý kiến và cùng triển khai đối với các requirement của khách hàng. Chúng ta đưa cả khách hàng, chúng ta đưa cả những người gọi là PM ngày xưa trở thành một thành viên ở trong team, cùng dev team chúng ta cùng xây dựng những requirement đó và ghi nhận những feedback. Những feedback và những thay đổi sẽ được lấy về và được mổ xẻ, được phân tích ngay tại thời điểm mà các sprint được diễn ra. Đối với cross-functional team thì sao? Nếu như ngày xưa thì chúng ta sẽ có những cái cụm chức năng riêng. Ví dụ như một tổ chuyên làm design, một nhóm thì chuyên làm về analyst, một nhóm thì chúng ta lại chuyên về test. Thì bây giờ để có thể đóng gói và hoàn thành một gói increment trong một sprint hay là trong một iterative thì chúng ta sẽ có một cái nhóm liên chức năng ở trong team của chúng ta luôn. Một nhóm dev team sẽ gồm bao gồm tất cả các đầy đủ tính năng để có thể hoàn thành một cái feature, một cái requirement trong đó luôn. Nói ví dụ như để hoàn thành một tính năng về mua bán hàng chẳng hạn, chúng ta cần phải có UI UX, thì trong team chúng ta sẽ có bạn có thể khả năng thiết kế UI UX. Khách hàng yêu cầu chúng ta phải có testing, thì trong nhóm của chúng ta cũng sẽ phải có một bạn tester, hay là sẽ có một bạn trực tiếp một bạn là chuyên business analyst để có thể đóng góp với khách hàng về cái requirement mà khách hàng đang kỳ vọng được phát triển. Thì thay vì mà tách riêng ra từng nhóm hoạt động độc lập và chờ đợi nhau, thì bây giờ chúng ta đã có một nhóm phối hợp với nhau để làm hoàn thiện xong một cái requirement. Vừa rồi chúng ta đã cùng đi qua sơ lược được 2 đặc trưng lớn nhất của Agile. Đó chính là việc phát triển dự án theo vòng lặp và các khối tăng trưởng được đưa một cách liên tục và dần dần. Và cái đặc tính thứ hai đó chính là nhóm phát triển. Nhóm team dựa trên tính chất đặc trưng đó chính là tự quản và liên chức năng, để có thể mà chúng ta luôn luôn đáp ứng được những gì mà khách hàng yêu cầu ngay lập tức. Vừa rồi chúng ta đã đến với 2 đặc tính cơ bản của Agile. Vậy thì những đặc tính cơ bản đó được tạo nên từ đâu? Đó chính là từ tuyên ngôn Agile và 12 giá trị, 12 nguyên tắc của Agile. Các bạn có thể thấy ở trên slide, chúng ta đầu tiên sẽ đến với cả 4 giá trị trong tuyên ngôn của Agile. Đầu tiên phải kể đến đó chính là cá nhân và sự tương tác thì hơn là quy trình và công cụ. Cá nhân tức là người trưởng thành có thể tự chịu trách nhiệm và tự chủ và được trao quyền. Cá nhân và kết hợp với sự tương tác thì ra hoạt động của nhóm, hoạt động và hiệu quả về mặt teamwork nhiều hơn. Các bạn có thể thấy rằng hiện tại nay có rất nhiều gọi là framework build trên Agile, cũng như là có rất nhiều tool support cho việc phát triển và đo đạc các metric về Agile. Tuy nhiên, nếu như mà chỉ phụ thuộc vào các tool và các process này thì thực sự con người có thể làm được một cách trôi chảy? Không. Agile luôn đề cao đến đó chính là sự tương tác giữa con người và con người. Việc trao đổi gặp mặt trực tiếp hay là việc chúng ta nói chuyện với nhau, giải quyết vấn đề bằng con người thì bao giờ cũng trôi chảy hơn và bao giờ cũng có thể là thuận tiện hơn so với việc là chỉ trao đổi thông qua các tool và các quy trình trên giấy tờ. Ý thứ hai trong tuyên ngôn đó chính là về working software, thì sẽ được hơn là bộ tài liệu đầy đủ. Thì working software ở đây là chúng ta nói đến về việc sản phẩm đáp ứng được với nhu cầu của khách hàng, sản phẩm được mang lại giá trị cho khách hàng, vì sự thay đổi luôn luôn được diễn ra. Cho nên vậy một kế hoạch toàn diện và ngay từ đầu là sẽ tốn rất nhiều công số và effort. Vậy nên việc coi trọng cái giá trị mang lại sẽ được đề cao hơn là một bộ tài liệu ngay từ thời điểm bạn bắt đầu dự án. Ý thứ ba trong tuyên ngôn của Agile đó chính là tương tác với khách hàng thì hơn là chúng ta ngồi đàm phán trên hợp đồng và chỉ lắng nghe một chiều ngay từ thời điểm ban đầu. Thì đưa khách hàng và chúng ta join vào những thành viên ở trong team, cùng nhau nghiệm thu những phần gọi là increment của từng sprint, thì sẽ giúp với khách hàng gọi là nhìn nhận được cái sản phẩm họ mong muốn
những sản phẩm mà họ mong muốn, họ sẽ đưa ra ngay được cho chúng ta những cái feedback tại thời điểm đó, mà không phải là chỉ cam kết với nhau gọi là trên mặt hợp đồng, hay là chỉ nhìn nhận những thứ gọi là khách hàng đưa ra từ thời điểm ban đầu. Các team Mosaic thì luôn ý thức được rằng cái việc thay đổi trong dự án luôn luôn xảy ra, và chúng ta thì không bao giờ có đầy đủ thông tin tại thời điểm bắt đầu cả. Vì vậy mà thay vì cố gắng chốt chính xác những gì làm ngay từ đầu dự án, thì chúng ta hãy hợp tác chặt chẽ với khách hàng để đưa ra được cái kết quả tốt nhất, và kết quả luôn luôn được đáp ứng được mong muốn của khách hàng từ thời điểm sớm nhất. Và ý cuối cùng đó chính là việc luôn luôn phản hồi với sự thay đổi thì rõ ràng sẽ hơn là với việc bám sát kế hoạch. Các bạn nên để ý cái từ ở đây chính là hơn là, chúng ta không nói là thay vì bám sát kế hoạch, mà tại vì sao lại như vậy? Bám sát kế hoạch là một điều rất tốt, và bám sát kế hoạch là luôn luôn là cái mà chúng ta dù có làm Agile hay là Waterfall đều mong muốn hướng tới. Nhưng vì những cái thay đổi mà chúng ta không thể nói trước được, chính vì vậy mà bám sát kế hoạch sẽ phải luôn luôn đi kèm với việc mà cái kế hoạch đó phải đáp ứng được với những thay đổi phản hồi về. Vâng, thì đó chính là những tuyên ngôn, 4 giá trị trong tuyên ngôn của Agile. Và từ 4 giá trị trong tuyên ngôn này chúng ta đã có ra được gọi là 12 nguyên tắc hoạt động của Agile. Thì các bạn có thể xem được ở trên slide trên. Các bạn có thể tìm kiếm được về kiến thức về Agile được ở rất nhiều nơi, thông qua được các trang mạng, thông qua được các blog hay các diễn đàn, hay thậm chí là các cái buổi workshop của các chuyên gia. Tuy nhiên có rất nhiều công ty, rất nhiều dự án đều thực hành Agile một cách rất máy móc. Chính vì vậy mà đối với các chuyên gia, họ chia ra được các tầng về việc áp dụng Agile. Trong đó thì cái mức gọi là dễ tiếp cận nhất đó chính là Doing Agile. Tuy nhiên thì Doing Agile lại không phải là con đường đúng đắn khi mà các bạn muốn phát triển về Agile. Doing Agile ở đây chỉ định nghĩa ở dừng việc, có chính là các bạn sử dụng một cách máy móc về các tool đang hỗ trợ cho Agile, về các gọi là best practice đã có sẵn và được áp dụng vào một máy móc vào, mà các bạn không đi từ cái gọi là sự hiểu biết và những cái tư duy thực tế từ Agile. Nó sẽ khiến cho việc là khi mà có bất kỳ một cái sự thay đổi nào đó mà chưa được định nghĩa đến, thì những cái tổ chức này sẽ bị gặp một phản ứng, đó chính là lúng túng và có thể là hiểu sai, hoặc thậm chí là không biết nên phải xử lý như thế nào. Chính vì vậy, khi mà tiếp cận đối với Agile thì các chuyên gia luôn luôn khuyên các bạn hãy đi theo con đường là Being Agile, là chúng ta phải hiểu được Agile là gì, chúng ta phải nắm được hết 12 nguyên tắc của Agile như thế nào, chúng ta phải nắm được hết được cả, hiểu thật sâu đối với giá trị của 4 tuyên ngôn Agile. Và từ đó thì việc áp dụng tool thì nó áp dụng tool hay là áp dụng những framework thì nó chỉ đơn giản là sử dụng lại những cái công cụ đấy thôi, vì chúng ta đã có tư tưởng và chúng ta đã có tư duy, chúng ta đã có cả những cái gọi là thay đổi từ bản thân mình về những thói quen theo Agile. Từ đó chúng ta có thể ra được những cái gọi là action chính xác để có thể cải thiện được những cái vấn đề mà chúng ta đang gặp phải. Và vừa rồi thì mình đã giới thiệu cho các bạn về khái niệm tổng quan thế nào là Agile. Vậy thì tiếp sau đây thì mình sẽ giới thiệu lại cho bạn một phần mới, đó chính là một framework hiện tại đang được sử dụng rất rộng rãi và phổ biến nhất trong Agile, đó chính là Scrum. Vâng, và bây giờ mình sẽ giới thiệu đến các bạn về Scrum. Scrum là một framework được build trên Agile. Đó là một khung làm việc được định sẵn bởi các chuyên gia phần mềm đã qua rất nhiều năm thực nghiệm để đưa ra được những cái khung làm việc tốt nhất, build trên nguyên lý của Agile và đưa ra được các increment có là hiệu quả nhất và đúng tiến độ. Và để giới thiệu với Scrum thì chúng ta sẽ có các trụ cột của Scrum, giá trị mà Scrum mang lại, các vai trò trong Scrum và các event trong Scrum đó, và cuối cùng đó chính là đến với các artifact, các tạo tác ở trong Scrum. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu với các bạn về 3 trụ cột chính của Scrum, đó chính là tính minh bạch, tính thanh tra và tính thích nghi. Minh bạch thông tin là đòi hỏi thiết yếu đầu tiên của Agile cũng như là của Scrum, nhằm đảm bảo mọi thông tin được visualize lên trên, để không chỉ là khách hàng, là không chỉ là các PM, PO hay là thậm chí là các stakeholder, thì đến ngay cả là dev team cũng có thể nắm được hết toàn bộ thông tin về mặt dự án. Tính minh bạch được thể hiện ra rất rõ ràng từ những cái task nhỏ cho đến các
các item lớn hơn, hay thậm chí là đến cấp cao nhất là epic. Và cuối cùng là cái mục đích cuối cùng của sản phẩm là gì. Khi mà đã có được tính minh bạch rồi thì chúng ta sẽ có được đến đó chính là thanh tra. Khi mà các thông tin đã được visualize lên thì việc thanh tra là điều nghiễm nhiên nó sẽ được diễn ra, mà không cần tốn phải công số để chúng ta đi làm các cái report. Chúng ta không cần tốn công số để mà chúng ta phải đi rà soát nữa, vì thông tin nó đã được visualize lên hết rồi, và thông qua các metric của Agile đều có thể ra được cho chúng ta những cái dashboard, những cái thông tin tổng quan về tiến độ của dự án đến đâu, về chỉ số làm việc của team như thế nào, năng suất làm việc của team ra sao, hay là chất lượng của dự án đang thể hiện ra như thế nào. Và đến cái trụ cột cuối cùng đó chính là thích nghi. Khi mà Scrum sử dụng build chain nguyên lý Agile với các sprint thì cuối các sprint đều có những cái buổi cải tiến để mà chúng ta có thể đưa ra được các action, cũng như là đưa ra được các cái cải tiến để mà có thể nâng cao được năng suất cho sprint sau. Hoặc nếu như trong trường hợp có thể phát sinh ra những cái vấn đề thì chúng ta có thể giải quyết ngay trong sprint đó. Thì cái thích nghi đó thể hiện qua chính các vòng lặp theo nguyên lý của Agile. Vâng, và cái tiếp đến thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đến Scrum Value. Scrum mang lại cho chúng ta 5 giá trị. Các bạn có thể thấy được ở trên slide. Đó chính là Courage, Focus, Commitment, Respect và Openness. Thì đây là những điều mà Scrum mang lại cho Scrum team, hay là thậm chí là những stakeholder mà đang trực tiếp rồi làm việc với những dự án chạy trên Scrum. Một cái điều mà không thể không nói đến trong Scrum đó chính là Scrum Role, là các vai trò trong Scrum. Thì Scrum chỉ định nghĩa ra trong Scrum team chỉ có 3 role thôi. Một đó chính là Product Owner, là chủ của sở hữu của dự án. Đây là những người trực tiếp đại diện cho khách hàng và đứng về phía khách hàng, đưa ra các requirement và đưa ra được gọi là những yêu cầu về đảm bảo dự án. Đối tượng thứ hai là người phát triển dự án đó, chính là các developer. Thì giống như chúng ta đã nói đến đặc tính của Agile thì developer ở đây sẽ mang trọn vẹn 2 đặc tính, có nghĩa là self-organizing và cross-functional, hay nói cách khác đó chính là tính tự quản và tính liên chức năng. Thì dù là bạn là tester, dù bạn là coder, hay là dù là bạn là designer thì trong Scrum người ta đều gọi là developer. Và vị trí cuối cùng đứng vai trò trung gian giữa khách hàng, giữa product owner và developer, đó chính là Scrum Master. Scrum Master là người đảm bảo quy trình Scrum diễn ra đúng, chuẩn, và là người trung gian đứng ra để giải quyết nếu như mà có sự xung đột giữa product owner và developer. Vâng, và sau khi đã có được các trụ cột này, có Scrum Value mang lại này, và có các vai trò, thì chúng ta sẽ đến với các event chính diễn ra trong Scrum. Trong Scrum thì chúng ta có 4 event chính và 1 event mở rộng. 4 event chính đầu tiên đó chính là planning. Đây chính là phase lập kế hoạch, đưa ra được mục tiêu phát triển trong sprint. Planning thường sẽ có 2 phase nhỏ bên trong. Phase đầu tiên là why và what. Tại phase này thì product owner sẽ đưa ra được mục tiêu phát triển trong sprint dưới vai trò là khái quát và mong muốn từ phía khách hàng. Và sau đó thì sẽ giải thích các yêu cầu cần thiết phải làm trong sprint đó. Và Dev team sẽ là người tiếp nhận những yêu cầu này, và họ phải đảm bảo rằng là họ đã hiểu được mục tiêu cũng như là công việc cần làm trong sprint đó. Và đến phase thứ hai là house, là tại phase này thì các dev team họ sẽ tiến hành break ra các task nhỏ hơn, break ra các to do, làm thế nào, các công việc để làm thế nào để họ có thể hoàn thành được requirement mà product owner đã đưa ra. Có một tip nho nhỏ ở đây, có nghĩa rằng là khi mà dev team break ra được công việc của mình, thế là một cách để product owner họ thanh tra lại được xem là dev team của họ có đang hiểu đúng cái requirement mà họ đưa ra hay không. Thì đấy là công việc của planning. Tiếp đến đó chính là daily. Daily là một event nhỏ được diễn ra hàng ngày và time box cũng tương đối ngắn, chỉ khoảng tầm 15 phút. Daily là một buổi thanh tra nhỏ, đồng thời cũng là một buổi đồng bộ công việc giữa các team. Thường thì chúng ta sẽ cùng cập nhật tiến độ công việc của ngày hôm trước, ngày hôm nay, và chúng ta có gặp khó khăn gì hay không. Thì đây chính là cái mà một buổi thanh tra nhỏ về hiện trạng xem dev team có đang giữ đúng được cái sprint goal hay không.
Và event tiếp theo đó chính là event review. Thì event review là cái buổi mà Scrum Team cùng nhau nhìn lại những increment có thể ra được cho khách hàng. Increment này phải thông qua được cái phần đảm bảo về mặt chất lượng, cũng như đảm bảo về mặt tính năng, đảm bảo về các gọi là yêu cầu và điều kiện nghiệm thu mà Product Owner đã đưa ra. Và buổi cuối cùng trước khi kết thúc sprint đó chính là retrospective. Retrospective là một buổi để nhìn nhận lại trong sprint vừa rồi chúng ta có phát sinh ra vấn đề gì không, để có thể kịp thời đưa ra các action để giải quyết vấn đề đó. Đồng thời nếu như mà trong trường hợp team đã chạy tốt rồi, vậy chúng ta luôn luôn đặt câu hỏi trong retrospective là làm thế nào để chúng ta có thể tăng năng suất cho sprint sau. Thì retrospective chính là một buổi cải tiến. Thì ngoài 4 event trên thì trong Scrum Guide thì chúng ta sẽ define thêm một event mở rộng, đó chính là event có mang tên là Sprint. Thì đây chỉ là một event tổng quát ở dưới dạng optional. Thì trong này sẽ có những cái event nhỏ hơn, ví dụ như là Refine Backlog. Thì khi mà đối với Agile thì chúng ta không cần chuẩn bị tài liệu đầy đủ ngay từ thời điểm đầu. Tuy nhiên trong lúc nào trong Product Backlog cũng phải chuẩn bị những item, những user story đủ để có thể pick vào trong Sprint Backlog. Chính vì vậy những cái buổi Refine Backlog là những cái buổi mà chúng ta có thể được sử dụng để mà làm mịn cái backlog của chúng ta, để cho những cái backlog đấy luôn luôn sẵn sàng pick vào trong sprint tiếp theo. Và thậm chí những cái buổi Refine Backlog này đơn giản chỉ là những cái buổi estimate, những cái buổi gọi là chúng ta cùng ngồi với nhau để viết lại những cái điều kiện nghiệm thu của những cái item mà chúng ta define ra. Vâng, và đấy là chúng ta đã nói đến các event. Thì bây giờ một phần nữa của Scrum define đến đó chính là Scrum Artifact. Scrum Artifact hay là gọi đến đó là các tạo tác ở trong Scrum. Thì thường có những cái công cụ mà trong Scrum được sử dụng nhiều nhất, đó chính là Product Backlog. Product Backlog là công cụ trực tiếp của Product Owner và thuộc quyền quản lý của Product Owner. Thì những requirement của khách hàng được đưa ra thì càng nhiều stakeholder, càng nhiều khách hàng và tiếp cận với nhiều end user, thì những cái requirement này luôn luôn phải được cho vào một cái gọi là queue. Queue này sẽ được sắp xếp theo những cái gọi là độ ưu tiên cao hay thấp, mang lại giá trị nhiều hay không. Thì điều này đều được thể hiện thông qua queue trên Product Backlog. Thì Product Backlog là một công cụ làm việc chủ lực của Product Owner. Artifact thứ hai chúng ta có thể nói đến đó chính là Sprint Backlog. Thì trong những buổi blending xong thì các bạn dev team sẽ pick những cái task theo độ priority cao nhất từ trên xuống dưới, tạo ra được sprint goal với cái sprint backlog tương ứng với sprint goal đó. Thì giống như là product backlog là công cụ của product owner thì sprint backlog chính là công cụ trực tiếp làm việc của developer. Và một artifact quan trọng nhất và cuối cùng cần phải nói đến đó chính là increment. Increment ở đây hay còn gọi là các gói tăng trưởng sản phẩm giao nộp được cho khách hàng, phải là những cái gói mà mang lại giá trị thực tế cho khách hàng, đã thông qua kiểm thử và đã thông qua được cả cái kiểm soát về mặt chất lượng, gọi mặt chất lượng của dự án để đảm bảo mang lại giá trị cao nhất cho khách hàng, cũng như là đáp ứng được yêu cầu của khách hàng đưa ra. Thì mình vừa giới thiệu với các bạn về sơ bộ về Scrum, có trụ cột của Scrum, Scrum Value, Scrum Role, Scrum Event và Scrum Artifact. Thì có một vấn đề cần nữa phải nói đến, đó chính là khi mà chúng ta nói đến increment thì chúng ta sẽ nói đến rằng là sản phẩm increment của chúng ta phải qua kiểm thử chất lượng, cũng như là increment của chúng ta phải phải có kiểm thử theo đúng tính năng. Vậy thì những cái việc này được define ở đâu? Thì ở trong Agile cũng như trong Scrum có một cái định nghĩa gọi là define done. Đây là nơi mà chúng ta có là những các bạn developer, product owner cũng như là đối với cả các stakeholder sẽ cùng ngồi lại với nhau để liệt kê ra được như thế nào mới được gọi là một increment done. Increment này phải thông qua các cái review, increment này phải thông qua unit test, increment này phải thông qua được automation test, hoặc đơn giản cái đó là increment phải thông qua các kiểm thử về mặt chất lượng thì mới được coi là done. Thì khái niệm về define done là một cái khái niệm thiết yếu ở trong Agile, và Scrum họ cũng ứng dụng luôn cái define done này đối với dự án, và với mỗi một dự án luôn luôn có một cái define done nhất định của mình. Vâng, và tất cả thông tin vừa rồi mình xin chuyển đến với các bạn đó chính là thông tin sơ bộ về Scrum. Và ngày hôm nay chúng ta đã cùng nói đến về overview về Agile và Scrum.
Mình xin hẹn các bạn một buổi khác để nói nhiều thông tin hơn, cũng như là nhiều chia sẻ với các bạn nhiều kiến thức hơn về Agile Magic trong buổi lần sau. Và cảm ơn các bạn đã lắng nghe.